nay gặp nhau chắc có lẽ bởi duyên do trời này, để cho anh gặp em một tình yêu anh mãi luôn đợi chờ. Lời yêu thương anh gửi em, hạnh phúc chính là có em, bao phong ba dấu khó khăn để cùng sánh bước bên người. Ngày đêm anh luôn mơ, bao tháng năm cứ mãi luôn đợi chờ, để đêm đông trôi qua đêm bình minh xóa tan đêm dài. Trời trên cao sẽ chứng minh tình yêu anh chỉ có mình em. Em yêu ơi hãy đến đây, ta cùng hát khúc ca này. Nguyện sẽ yêu mãi người, thề sẽ yêu mãi em, dẫu có bao sóng gió chẳng bao giờ đổi thay. Anh sẽ yêu mãi em, anh hứa yêu suốt đời, chiều từng chiều chờ em giao khắp nẻo đường. Gặp nhau chắc có lẽ bởi duyên do trời này, để cho anh gặp em một tình yêu anh mãi luôn đợi chờ. Lời yêu thương anh gửi em, hạnh phúc chính là có em, bao phong ba dấu khó khăn để cùng sánh bước bên người. Ngày đêm anh luôn mơ, bao tháng năm cứ mãi luôn đợi chờ, để đêm đông trôi qua đêm bình minh xóa tan đêm dài. Trời trên cao sẽ chứng minh tình yêu anh chỉ có mình em. Em yêu ơi hãy đến đây, ta cùng hát khúc ca này. Nguyện sẽ yêu mãi người, thề sẽ yêu mãi em, dẫu có bao sóng gió chẳng bao giờ đổi thay. Anh sẽ yêu mãi em, anh hứa yêu suốt đời, chiều từng chiều chờ em giao khắp nẻo đường. Nguyện sẽ yêu mãi người, thề sẽ yêu mãi em, dẫu có bao sóng gió chẳng bao giờ đổi thay. Anh sẽ yêu mãi em, anh hứa yêu suốt đời, chiều từng chiều chờ em giao khắp nẻo đường. Nguyện sẽ chờ em hoài, nguyện sẽ đợi mãi em, dẫu có sao đi nữa chẳng bao giờ đổi thay. Nguyện sẽ yêu mãi người, nguyện sẽ yêu suốt đời, ta yêu nhau em nhé trọn kiếp không phai. Nguyện sẽ yêu mãi người, thề sẽ yêu mãi em, dẫu có bao sóng gió chẳng bao giờ đổi thay. Anh sẽ yêu mãi em, anh hứa yêu suốt đời, chiều từng chiều chờ em giao khắp nẻo đường. Là có 8 âm, nhưng trong đó 1 âm lễ, 1 âm lộc, 6 âm hòa. Trước thì cúng ông bà, sau thì nhờ các bà phái họ dùng để lấy thảo. Và xin chào xin mời ông chủ hôn họ hai trao hòa tiền kinh để đi đánh nhận. Hai bên đàn gái đàn trai chúc mừng dấu dễ, bắt đầu trăm năm. Lấy cái liệu bởi bên trong thấp là nó ta thấp đó. Để tìm được thì chơi yêu này nha. Yêu này quá nha, nó quá nha. Về đến xa, ta xin mời mẹ con dâu, mẹ dặn con dâu. Thank you.
yêu thương và tình yêu nhau, cô dâu kiều diễm của chú rể Quảng Nam đã đồng nguyện cùng nhau để thành vợ thành chồng, trăm năm giữa thống tình nông, trọng thiên trọng lợi một lòng sắc son. Với tình yêu chân thiện của đôi ta hơn và vì sự thất hợp của hai bên gia đình, chọn ngày lên tháng quốc năm đại đại vào ngày hôm nay, vào ngày 17 tháng 3 năm 2019, nhằm ngày 12 tháng 2 năm Kỷ Hợi. Và được thống nhất của mọi người chúng tôi, họ nhà trai mang trầu cao xính lễ đến đây để đón cô dâu kiều diễm về làm vợ cho chú rể Hoàng Nam, về làm dâu cho gia đình ông Trịnh Thủ Tới và Liêu Hồng Ngọc và làm cháu dâu trong gia đình. Và buổi lễ hôm nay xin được bắt đầu. Để tưởng hương ra chào bà của cả bánh trái để gia hộ cho hai trẻ được cho mời đám cưới em là cô dâu, đám cưới chú rể là ai, và sau một ngày mình sẽ là một gia đình, là cha mẹ tuyệt vời của những bé tươi xinh. Hạnh phúc ta cùng nâng ly, cầu chúc trên con đường đi, ngập tràn tình yêu mình chia sát bao vui buồn, ta bên nhau tới đầu bạc răng long, ngày cưới hạnh phúc. Ngồi viết thiệp cưới mà em như mơ, ngồi ngắm anh cưới lòng em vui nhiều tháng năm đợi chờ, giờ em rạng rỡ vây cưới cô dâu. Nụ cười mẹ cha nao nức trẻ thơ, bạn bè chúc phúc lòng anh bao bất ngờ. Anh hạnh phúc như chưa bao giờ, nguyện bên em xây ngôi nhà ước mơ. Đám cưới em là cô dâu. Đám cưới chú rể là ai? Và sau một ngày mình sẽ là một gia đình, là cha mẹ tuyệt vời của những bé tươi xinh. Hạnh phúc ta cùng nâng ly, cầu chúc trên con đường đi, ngập tràn tình yêu mình chia sớt bao vui buồn, ta bên nhau tới đầu bạc răng long, ngày cưới hạnh phúc. Cô Năm ăn mà nuốt cho chúc cho
được rồi. Bà ngoại và ông chú đó. Thôi, bà ngoại dẫn. Làm đi chú. Cộng lên, cộng lên. Cộng chú hai chị đi. Nãy là cũng với mà con với cô với. Ấy cũng chính là công ơn nhờ nguyện của cha mẹ. Vì vậy số đau trong tầm tư ngon nói đức để dụ cho cha, con dụ cha mẹ. Ly rượu mừng ngày hạnh phúc với đồng thành chúc phúc mẹ cha, cầu cho cha mẹ tuổi già ơn sâu địa nặng thương làng trời cao. Sinh con thì bởi mẹ cha chung thay hạnh phúc chúng ta lo mừng khát khao mong đợi tháng ngày giữa đôi hạnh phúc đẹp lòng mẹ cha. Những điều mong mỏi nhất của bậc làm cha làm mẹ luôn con khôn lớn lên. Cộng lên, cộng lên. Chồng về hạnh phúc lớn nhất đón nhà của mẹ cho một tấm chồng như ý và được hạnh phúc. Xin mời hai bà dùng cây cầu chúc phúc cho tâm hồn và xin mời cô chú anh chị một tràng vỗ tay để chúc cho hai gia đình có 150 thêm và 1000 câu khẩu. Xin cô chàng vỗ tay ạ. Cho cố chúc mừng của hai trẻ và tất cả cho người gia đình hai gia đình trở tâm hai chồng anh thành một, xin được kính chúc cho hai thông gia hai gia đình tình nghĩa càng được thêm keo sơn thắt chặt, thông gia bền chặt một tổ Thái Sơn, xin được kính chúc hai thông gia. Thì cha mẹ của cô dâu có một số chư trang nữ trang để trao cho đôi vợ chồng trẻ. Khi về vợ chồng cũng như cái cũng cuối mục đích của những tư trang mà họ cha mẹ đã trao. Ơn thứ nhất là một chiếc tiền, thứ hai là tấm đất, thứ ba cặp chồng, thứ tư bốn chiếc nhẫn, và trong đó thêm 4 triệu tiền để cho cô dâu cũng dễ về là mua sắm để về là ngồi bên gia đình bên chồng. Đó là họ cha mẹ đã trao cho con gái của mình cũng như là có con rể của mình đây. Sữa tự nhiên con đấy hả? Có gì nữa ạ? Cô rể sáng cho cô dâu đi cơ. Nó sáng vô đi, về nó không được chia rồi, yên tâm đi. Chú ơi, chú. Lăng. Rồi. Mở tiệc trong năm hạnh phúc, chứng danh là tuần tốt, kệ quý, hạnh vợ chiên hậu tạm đăng, đẹp nết vợ hiền, hiếu thuận hiếu thì, rạng danh trâu thẩu, phúc lộc gồm hay, sớm trổ danh cha hiếu gái hiền, vun bồi đức nghiệp mẹ cha, gia đình hai họ rạng danh muôn đời. Xin được kính chúc quý ông, quý bà, bách lão bá niên trường trường thọ đa tình đa phong từ quý tài. Một lần nữa xin kính đồng kính mời ông bà cô hiền bác chúc mừng và một tràng văn tràng vỗ tay thật lớn chúc phúc cho người thành phục. Ở phút thay đây xin mời ông đại diện chủ hôn ký hội nhà trai. Đeo xong đeo đi, nhìn lên sao đeo được.
vui vui lên chút. Rồi đúng rồi. Rồi mình uống đi. Rồi uống rượu đi em, uống rượu đi em, uống đi. Uống đi, uống đi. Uống rượu mà chậm lên. Rồi, chậm cái. Rồi tăng quà. Rồi, giữ đây. Rồi, tặng quà, tặng quà đi con. Rồi. Hôm nay năm. Ăn thôi rồi này là cô dì ba của Nam, dì ba, bác hai đi bản rồi, bác sáu, Cũng Ly, rồi bác hải ngồi gần đó bà ngoại, đây là cái ba, bác hai, thì nó uống cái rượu này khỏi bà ngoại, còn nên dương cầm dành. Bây giờ tập giờ nó sẽ hai nha. Hạnh phúc năm nha. Bây giờ bên nội bên ngoại. Đây là rồi thưa con Liêm con nha. Gặt gặt đôi mảnh mảnh á chứ gặt gặt cái đó trời. Chú thêm ơi gần gần tí đi cho đẹp nha. Dạ chú thêm nhân rượu giùm cháu. Cùng Liêm con nha. Rồi à, dạ. Cái sau cùng nhất đó là cô dâu và chú để mời rồi ok. Tôi cũng có phần muốn ly rượu để chúc mừng ngày hôm nay. Mọi người thôi. Thật sự thì chiều giờ chúng ta đang nóng lòng chờ đợi cô dâu và cháu rể, cũng không muốn cho bà con bác anh chị chờ đợi lâu nữa. Đây và cô dâu chú rể sẽ tiến hành chào toàn thể quý quan khách và xin mời cô dâu và chú rể và tất cả các bạn cùng đi tiến về phía trước ạ. Thank you.
chú rể Nam và cô dâu Diễm và tất cả hai bạn các bạn cùng đi để tiễn cô dâu đến từng bàn, rồi từng cô chú cô bác các anh chị dùng nhau ly rượu và chén kẹo để chúc cho hai em được gan lao đầu bạc. Thôi thì các em chú ý để chúng ta có một lời chào hỏi nồng nhiệt nhất cho quý quan khách. Các em chú ý nghiêm cúi đầu chào và toàn thể chúng ta cho là bóp tay nhưng mà bóp tay này cũng cầu chúc cho chúng ta được rất là vui vẻ và hạnh phúc. Và sau đây thì hai cháu sẽ tiến hành đi đến từng bàn rồi mời ly rượu kẹo hồng để cho chúc cho hai cháu được cái non đồng bạc. Là vui đám cưới miền Tây, trong nhà tưng bừng đám cưới miền Tây, quê tôi đây thiệt vui biên mấy, đàn trống tưng bừng rộn ràng đám cưới miền Tây. Đám cưới miền Tây vui thiệt là vui, hai bên mừng xuôi chúc nhau tiếng cười. Đám cưới miền Tây đưa rước dâu bằng xuồng ba lá, trầu cao mâm quá cô bác họ hàng không thiếu một ai. Vui quá là vui, vui thiệt là vui, rượu nồng càng ly ta chúc nhau mừng đôi duyên mới, trăm năm hạnh phúc bền như dây ngấu trọn đời bên nhau. Đám cưới miền Tây ô thiệt là hay, đám cưới miền Tây gái trai sum vầy, đám cưới miền Tây quê tôi đây tuyệt vui biên mấy, cô ba anh vái xâm dày đám cưới miền Tây. Đám cưới miền Tây vui thiệt là vui, đám cưới miền Tây trong nhà tưng bừng, đám cưới miền Tây quê tôi đây thiệt vui biên mấy, đàn trống tưng bừng rộn ràng đám cưới miền Tây. Đám cưới miền Tây vui thiệt là vui, hai bên mừng xuôi chúc nhau tiếng cười. Đám cưới miền Tây đưa rước dâu bằng xuồng ba lá, chầu cao mâm quá cô bác họ hàng không thiếu một ai. Vui quá là vui, vui thiệt là vui, rượu nồng càng ly ta chúc nhau mừng đôi duyên mới, trăm năm hạnh phúc bền như dây ngấu trọn đời bên nhau. Đám cưới miền Tây ô thiệt là hay, đám cưới miền Tây gái trai sum vầy, đám cưới miền Tây quê tôi đây thiệt vui biên mấy, cô ba anh bái hát câu sum vầy đám cưới miền Tây. Đám cưới miền Tây quê tôi đây thiệt vui biết mấy, cô ba anh bái hát câu sum vầy đám cưới miền Tây.